Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh cảm ơn nhãn hàng Mask Hair, viên uống bọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc đã đồng hành tài trợ với chương trình. Em có thấy chồng em nhưng mà chồng em không thấy em. Cũng sợ bạn bè nó chọc. Ảnh ăn chay, em ăn chay, hai đứa giống như ông bà chồng già. Kính thưa quý vị, mới hôm qua Thuận vừa nhận được một cái cú điện thoại của một bạn đã từng tham gia chương trình Vợ chồng son. Đó là bạn Tuấn ở Đà Nẵng. Bạn ấy gọi tới và khoe với Thuận rằng là cô vợ vừa mới sinh em bé. Và trước đó là hai vợ chồng đến đây tham gia chương trình Vợ chồng son là mong muốn là được chia sẻ tình cảm của hai người và nhận được cái lời chúc mừng của Thuận dành cho họ để họ mau chóng có được một em bé, bởi vì cô vợ khó sinh. Thì nhân đây thì xin chúc mừng cho vợ chồng Tuấn và cũng như là xin chúc mừng các cặp vợ chồng đã đến với chương trình Vợ chồng son và may mắn đã có được em bé. Và bây giờ xin mời quý vị cùng đến với cặp vợ chồng đầu tiên và dành một tràng pháo tay để đón chào họ. Và mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Phạm Viết Văn Đình, năm nay em 30 tuổi, nghề nghiệp của em là lập trình viên. Rồi, mời em. Em tên là Lê Thị Như, năm nay 30 tuổi và em là thiết kế thời trang. Nhưng mà hiện tại thì ở nhà nội trợ chăm bé. mới có em bé hả cưng? Dạ, bé nhà em được 16 tháng rồi ạ. Nghĩa là ở nhà 16 tháng rồi hả? Dạ hơn, lúc mang bầu nữa ạ. Nhưng mà cái công việc của em là ở nhà vẫn có thể làm việc được mà. Dạ được, điển hình như đây ạ. Cái đám cưới này là em thiết kế đó hả? Dạ. Vậy hả? Đây có phải là cái đầm cưới mà em mặc để cho đám cưới của mình không? Dạ không, đầm cưới của em là còn ở nhà và đầm đây là em mới kỷ niệm ngày cưới mới lại. Vậy Kỷ đó. niệm bao lâu? Dạ 2 năm ngày cưới ạ. 2 năm ngày cưới. Nhưng mà yêu nhau thì bao lâu? Cũng phải 10 năm. 10 năm à? Dạ không phải, biết nhau là khoảng 16 năm. Trời ơi. Và chồng em yêu em trọn 15 năm. Em yêu chồng em 12 năm. Tức là anh ấy bị đơn phương hết 3 năm. Chúc mừng. Hôm nay thì rất là vui khi mà gặp gỡ với cặp vợ chồng Thanh Mai Trúc Mã. Rồi, nhưng mà lần đầu tiên các em gặp nhau như thế nào? Lần đầu gặp nhau thì là chồng em với em sinh hoạt trong trường, đi xuống thăm đồn biên phòng á, thì em có thấy chồng em nhưng mà chồng em không thấy em. Tại vì nhỏ quá đúng không? Mà lớp mấy lúc đó? Dạ lúc đó chỉ lớp 6 thôi, mà miết tới lớp 8 khi em chuyển vô lớp chọn chồng em á thì mới quen biết và gặp chồng em. Dạ. Vậy đó hả? Lớp 8 á, là lúc ngày đầu tiên đi học á, thì em cũng có nghe là sẽ có vài bạn chuyển vô mà em cũng không để ý. Đến cái ngày thứ hai á, đi học á, thì ngồi ngay trước mặt vợ em này. Đang ngồi học á, thì vợ em mới chỉnh cái khăn quàng cho em. Bởi vì em đeo nó bị lệch. Thì em cảm thấy là lạ. tự nhiên là có người quan tâm đến mình, rồi nói chung là xúc động quá, rồi nên để ý. Và Trời, lớp 8 mà ông xúc động. Sao không? Trời đất ơi, em lớp mấy em mới biết xúc động? Trời ơi, đừng có nói quá, tôi lớp 3 tôi xúc động rồi đó. Rồi, sau cái xúc động đó là như thế nào? Sau cái xúc động đó thì em không biết sao, nhưng mà từ ngày nhập học cho đến Noel tan học về thì em mới lụi cụi lấy cặp ở dưới học bàn ra, thì nó rớt cái thiệp ở dưới đất á. Mở ra thì bên trong thì em thấy tên bạn, em cũng rất là bất ngờ. Thật sự là lần đầu tiên em được nhận một cái thiệp như vậy, nên em rất là thích. Nhưng mà lúc đó thì em không thích chồng em, tại vì em đã có bạn trai rồi. Ôi, trên bạn trai rồi hả? Trời ơi. Đầu năm lớp 10 thì em cắt đứt hẳn với bạn cũ để rồi quen chồng em. Là lớp 10? Dạ không, Chắc phải 11. 11, 12 là tụi em không có gặp nhau. Hai đứa học trường khác nhau. Mỗi lần đi học về chồng em vẫn lẻ thẻ theo em như vậy mà không có nói tiếng nào á. Nói chung làm như vậy tới mấy năm lận. Đến khi sau này lên lớp 12 thì chồng em mới rủ em đi chơi. Sao em ngộ vậy? Em lẻo đẻo đi theo người ta 3 năm trời mà tại sao em không nói? hồi đó cũng ngại, cũng sợ bạn bè nó chọc. Rồi đến lớp mấy thì mới chính thức yêu nhau? Dạ chính thức thì lên lớp 12 à. Rồi tụi em là lên đại học. Dạ. Lên đại học là học ở đâu? Dạ học đại học thì học trong Sài Gòn. Vậy là phải vô đây sống mướn thuê nhà. Dạ vâng. Hồi mới đầu vô thì hai đứa ở hai nơi, rồi sau đó hai đứa ở chung 9 năm rồi mới cưới. Là sống thử Dạ. với nhau là cỡ 8-9 năm. Dạ.
Nhưng mà sống thử thì được gia đình hai bên cho phép, tại vì ba mẹ gần nhà, tin tưởng ảnh cũng rất nhiều, rồi cũng tin tưởng em cũng rất nhiều, nên là coi như là share phòng ấy mà. Rồi sau đó thì em gái ảnh, em trai em chung luôn. rồi lâu lâu lại thêm cháu họ, em họ, nên thành ra tân hôn lộn, sống thử hai đứa thì chỉ có 6 tháng rồi. 6 tháng đầu sống thử thôi. Dạ. Mà thử thiệt không hay là Thử thì có thử thiệt chứ ạ, nhưng mà chứ chồng thật sống sự sống thiệt thôi. Thôi, sống thử là thử Rất thiệt thiệt, rồi đó. dạ. thử thiệt đó. Dạ. Bây giờ tôi muốn hỏi thêm là sống thử có vui không? Dạ vui thì cũng không vui, nhưng mà Vui mà cũng không vui hả? Mắc cười. nói chung là sao? hai vợ chồng em hay bị trục trặc, nên thành ra ảnh ăn chay, em ăn chay, hai đứa giống như ông bà chồng già. Có bây giờ là vẫn ăn chay trường? Dạ không ăn chay về cái vấn đề đó đó. Trời tôi không hiểu gì chứ. Gì lạ vậy, sao có con được? Dạ, thì nói chung là cũng có khi được hay không thôi, chứ không phải là lúc nào cũng vậy. Thấy chưa? Không thể nào mà chay trường được. Khi được khi không hả? Dạ. Bây giờ là hai vợ chồng là sống như hai ông bà cụ 50-60 tuổi luôn. Dạ. Rất là thanh đạm trong cái chuyện mà gọi là ấy. Dạ. Khi cưới rồi vẫn Vẫn vậy. Lý do tụi em mới có Tại 30 vì, tuổi thôi mà. mới đầu thì mình còn trẻ, còn sức khỏe, nhưng mà bây giờ tự nhiên em cảm giác em già đi rồi, em không có thích mới mẻ, không thích gì Bảy, hết á. em mới có 30 à, Trời đất già ơi. gì trời. Cái này để chồng em nói đi. sao Định? Thường là vợ cứ để em chủ động không à, rồi để em chủ động xong thì là cảm giác như là không có thích, rồi nhiều khi nói mấy cái câu mà là em không có cảm hứng nữa đó. Mất hứng không? Mình chưa bắt đầu mà vợ đã lo lắng là nó không có như ý, nên mình cũng lo lắng rồi nó cũng không được. Em lo xa hả? Giống như là Tại vì giống như anh chị vậy nè, anh chị nói mẹ đừng có đi học đường này nha, chó cắn đó. Nhưng mà bạn kia vẫn cố gắng đi, chó cắn rồi, nhưng mà vẫn cứ muốn đi cái đường đó để nó cắn thêm miếng nữa đấy. Em sợ nó cắn hoài, nên em sợ lần này bị giống lần trước không đó, nên thành ra thôi. sập giường hả hay sao? Dạ không, sự cố ví dụ như không được cái gì á. Cái xong cái tự nhiên em sợ trong cái quá trình đó nó sẽ không như vậy, cái rồi em kêu một lần ủ một lần tốn công lắm, thôi phiền lắm, thôi khỏi đi. Rồi nhưng mà em không có nói vậy, em hỏi có được không anh, ý là em hỏi vậy đó. Vậy thôi thì chồng em mất hứng thôi. Chị hiểu rồi. Có nghĩa là em thì muốn khám phá nhiều con đường khác để cho nó mới lạ một chút đúng không? Nhưng mà vợ thì cứ quen có một đường một đúng không nè, cứ sợ rồi nói thôi giờ cứ cái đường đó mà đi thôi á, thì nhiều khi chồng cũng cảm thấy là hụt hẫng đúng không? Có đúng là như vậy không? Dạ không, em sợ chồng em không có đảm bảo cảm xúc nên tốt nhất là thôi. Tốt nhất là thôi hả? Kỳ vậy. Nên vậy thành ra thói quen em lười, ảnh lười, nên hai vợ chồng em sống thanh đạm vậy thôi. Nhưng mà có dễ bị nhàm chán không? Dạ không, em mà không lấy chồng em thì em ở giá đó. Tại vì em thấy chồng em là tốt nhất với em thôi. Tại vì chồng em không hút thuốc, không rượu bia, chăm con thì rất tuyệt, chăm vợ cũng rất tốt. Nhưng mà em á, em không cảm thấy có cái nhu cầu là phải gần chồng sao? Dạ có chứ, những lúc như vậy thì cũng họ nói với chồng rồi nói chung là cũng có, nhưng mà sẽ ít chị à. Ví dụ người ta có 1-2 tháng gì đó người ta chịu không được, chứ em thì có thể mấy tháng. Còn Định thì sao? Em có thể chịu được trong bao lâu? Thì từ ngày mà vợ em có bầu á, cho đến khi mình sinh em bé thì em cũng chịu vậy thôi. Chứ mà bình thường á thì em cũng hay đồ hỏi chứ, Nhưng mà khó nói quá. Em biết sao không? Tụi chị hỏi không phải là tò mò đâu. Vấn đề tụi em đừng có xem nhẹ cái chuyện đó. Tại vì nếu như tụi em là 50-60 tuổi rồi á thì thôi mình không đề cập nữa. Nhưng mà tại vì tụi em mới có 30 thôi. Thực ra ở người phụ nữ từ 30 tới 35 á, là một cái tuổi mà cái nhu cầu đòi hỏi nó rất là cao. Cái đó nói thiệt, và cái tuổi rất là đẹp trong cái chuyện đó nha. Còn đàn ông á, bắt đầu từ khoảng 25 cho tới 40 á là cái lứa tuổi rất là mạnh mẽ. Em hiểu ý chị không? Thành Dạ, ra hiểu. là cái chuyện vợ chồng nó không thể thiếu được. Cái này nó liên quan tới cái hạnh phúc gia đình. Cho nên là chị mới muốn hỏi như vậy để làm gì đó là một cái mối gỡ. Em đã thấy được ở chồng em một cái sự tuyệt vời, một cái sự mà không ai bằng rồi. Thì em đừng bao giờ để mất. Thì bây giờ không để mất thì phải giữ bằng cách nào? Nên chị mới hỏi là chồng em có thể chịu đựng được trong bao lâu? Tại vì có thể em không có nhu cầu nhưng chồng em có nhu cầu thì sao? Đúng không? Thì thường thì chồng em đòi hỏi thì em chẳng bao giờ từ chối. Nhưng có điều nhiều khi em nói với chuyện khiến chồng em mất hứng thì em sẽ
thất nói lại đừng nói nữa vậy thôi, chứ thật sự vì- em chưa bao giờ nói với chồng em là không được anh ơi, là đừng Không, này kia. nhưng mà hồi nãy chồng em có nói một cái điều là em cứ để chồng em chủ động không à. Dạ. Tại vì em biết không, lúc yêu nhau là khác, nhưng lúc lấy nhau rồi á thì đôi khi nó phải khác đi một chút. Em biết tại sao cái đó nó không có lại gì đó. Dạ. Nó chỉ chứng tỏ một điều là chồng ơi, vợ rất là yêu chồng, vợ rất gọi là muốn chồng, cái kiểu vậy đó. Em hiểu ý chị không? Thì cái người chồng cảm thấy là anh rất là quan trọng trong cái cuộc sống của em. Em hiểu ý chị không? Dạ hiểu. Chứ còn bây giờ tự nhiên anh có cái cảm giác là gì này, giống như anh đứng bên lề cái nhu cầu của em á, thì anh rất là mặc cảm. Dạ. Thành ra là chị mới nói ở đây á, có những cái vợ chồng phải trao đổi rất là cặn kẽ với nhau. Mình đừng có giấu cái tôi của mình để rồi đối phương không thể hiểu được mình muốn cái gì á. Dạ, Đó, biết. ví dụ như Định nè, như nãy là Định nói cái câu là cứ để Định chủ động hoài, là chị hiểu là trong lòng em á, em có những cái mà em muốn vợ em thay đổi, đúng không? Dạ. Thì em nói đi, nhiều khi em không nói vợ em đâu có biết. Dạ. Hôm nào mà em thử em chủ động cái cho nó mất hồn ấy, Tối nay hiểu không? Chủ động em mất Nhưng hồn mà với nó điều cười. kiện là không được xách dép chạy nha. nhưng mà cười vậy tức là hiểu rồi. Dạ hiểu. Tối nay áp dụng liền luôn cái một liền. Dạ em sẽ cố gắng. Em là nhà thiết kế, đừng có thiết kế cho quần áo mà thiết kế cho nó khác được không? Đâu thì em nói thẳng ra đi, đừng thiết kế đồ ngoài nữa, thiết kế đồ trong. Làm sao cho nó bắt mắt một xíu đó. Mấy cái đó thì được thôi, nhưng mà nhiều khi em thấy chồng em rất là mộc mạc vậy nè. Nhiều khi em quá lên cái em sợ chồng em đánh giá em là... Có đánh giá không đó. Định? Có không? Chính vì vậy mà thành ra là Định phải nói. Định là nhiều khi em cũng mua đồ cho vợ mà vợ kêu nó không thoải mái thì rồi thôi. Không thoải mái cho nên Không thôi thoải mái là em phải nói. Nào, Tức ông là bộ mua bà ba cho bá không hay sao vậy? Dạ không phải à. Tại vì giống như là em vậy thì sớm nên cái tuổi trẻ của em nó tới sớm. Cái thời gian máu lửa của em nó tới sớm quá. Mà không đợi được bước chân của chồng em. Nên khi mà em đã muốn đi nó chậm chậm lại rồi thì chồng em mới bắt đầu ấy. Cảm giác em giống như người tiền mãn kinh, em rất là mệt mỏi. Nói chung em rất là lười biếng. Rồi nói chung em không muốn mới mẻ, không muốn năng động nữa. Em cảm giác em cứ già đi già Nhưng mà đi. bây giờ sau khi nói chuyện này rồi có cảm thấy giật lại được không? Có, nhưng mà em thấy sợ là hơi khó. Tại vì giống như là sinh em bé xong á, nó bào mòn hết cái kiên nhẫn trong người em mất tiêu rồi. Cái đó là cái tâm bệnh á, chứ không phải là đơn giản đâu. Em phải thoát khỏi tất cả những cái đó. Bởi vì cái đó nó làm áp lực tâm lý em Đúng rất rồi. nhiều. Có nghĩa là giống như chưa đi tới chợ, sợ chợ hết đồ ăn á. Bây giờ chị nói nghe nè, giờ Định hiểu được cái tâm lý đó rồi đó. Thì bây giờ em phải cởi mở. Em phải nói cho vợ em là như là em thích vợ em mặc cái áo nó hơi sexy một chút. Ví dụ vậy, con ngủ đi rồi bắt đầu á, hai chồng uống miếng rượu đó cưng, uống miếng rượu đó. Đó. Hả? Chồng em không bia Thì rượu. uống vô cái ổng Thì xỉn bởi chết vậy nữa. cả hai đứa đều không biết, nhưng mà uống chừng mực thôi với một ly thôi. Ví dụ Nhắc thôi, nhắc rượu thôi. Malibu đồ À. có cái đó đại khái Không qua vậy. nhà tôi đi tôi cho một xị về uống đã bảo đảm không có xỉn. Em uống một ly rượu bao nhiêu đây em vô em gọi banh cái nhà. Không có sao đâu, uống rượu của anh không có xỉn mà nó tới, phải không? Ý như là cái đó nó không mà để lúc đó biết không, vợ chồng không còn cái bị áp lực tâm lý đi. nữa, em có thể nói được hết những gì em muốn. Dạ. Thử đi chứ không nó có Dạ nhàm em sẽ chán thử lắm. cố gắng. Cố gắng đi nha. Dạ. Định cũng góp ý thường xuyên. Nghe đêm nay làm liền. Dạ. Rồi cảm ơn em. Cảm ơn em. Lúc đầu em cũng ông này sao mà sổ sàng quá vậy trời. Ôi mà thấy chồng em kiên trì quá. Mà không phải chỉ một mình em, tán luôn cả gia đình của em luôn. Xin mời quý vị hãy cùng dành một tràng pháo tay tiếp theo để cùng chào đón cặp vợ chồng thứ hai. Rồi, chào hai em. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân, em chào anh Quốc Thuận và các quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, em là tên Nguyễn Đình Long, hiện công tác tại phòng kinh doanh của công ty Tô Hiền Việt Nam. Thế còn em? Dạ, em chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận và chào quý vị khán giả. Em tên là Trần Thị Hòa Hiệp. Năm nay em 32 tuổi, hiện em đang làm thông dịch viên tiếng Nhật kiêm luôn thư ký tổng giám đốc. Wow, Long và Hiệp. Muốn học tiếng Nhật thì học ở đâu? Em có dạy không? À, Bây giờ dạ. chị sắp đi qua bên Nhật với em. Dạ, tại vì em du học ở Nhật được 5 năm ạ.
Thế em biết chương trình Vợ Chồng Son này Là của Nhật. của Nhật Đúng rồi. đúng không? Cho nên sau khi em có gia đình là em quyết định em kêu em với anh đi thi. Lúc cổ học ở bển á, là lúc Là đó đã mình biết cái chương trình đó. Dạ đúng rồi. biết ở bên Nhật thôi, còn mình chưa làm. Chưa, dạ đúng rồi. Thế nên là Shinkansen Irasai. Em xin coi sai đi đó sai. Dạ đúng rồi. Rồi, Long với Hiệp á là quen nhau là từ lúc nào? Dạ quen nhau cách đây cũng được 4 năm rồi anh. Nói chung là quen nhau cũng rất là tình cờ. Em làm thông dịch viên mà. Thì cái hôm đó là có cái hội chợ triển lãm về môi trường á. Thì chồng em là người trong cái hội chợ đó, ảnh là làm về bên môi trường. Đúng rồi, môi trường. Còn em chỉ là người đi làm thêm thôi. Thì lúc đó em đang phát tờ rơi trong chương trình. Thì chồng em đi ngang qua, thấy em cái tự nhiên khựng đứng lại, cái lùi lại xin tờ rơi của em. Trời ơi. Rồi anh vô anh chào, anh hỏi cho mình nghe cái giọng mình nói: ủa anh là người Nha Trang hả? Em nói: ủa sao em biết hay vậy? Nói, nghe giọng thấy biết liền chứ có gì đâu. Rồi thì ảnh mới mon men làm quen em cho anh xin số điện thoại đi. Trời ơi. Thì em mới kêu chứ em không có sử dụng điện thoại. Anh nói chứ làm gì mà không có sử dụng điện thoại. Thì nói nhưng mà giờ em không có. Anh mới lấy danh thiếp ra anh đưa cho em, cái gì nhắn tin cho anh nha. Đó thì em cũng cầm, rồi em cũng mất đâu mất tiêu em cũng không để ý luôn. Thật sự thì lúc đầu em không có hề có ấn tượng gì với chồng em hết trơn á. Thì đến ngày cuối cùng của hội chợ lại chạy qua tiếp kêu chứ: ôi anh mỏi chân quá cho anh ngồi tí đi. Em nói chứ anh có mỏi chân thiệt không? Em nói, thiệt mà cho anh ngồi tí xíu đi. Rồi sau mới kêu là ủa mà em đang làm ở đâu vậy? Thì em mới nói là em đi làm trên quận Nhất á, em làm gần nhà thờ Đức Bà. Ủa anh cũng làm gần đó luôn? Rồi ông thả rồi đó. Không mà thật sự là chồng em làm gần đó thiệt. Thì thôi em cho anh số điện thoại đi, để khi nào buổi trưa anh mời em đi ăn cơm uống cà phê này đời này kia. Lúc đầu em cũng ông này sao mà sổ sàng quá vậy trời. Em cũng không có muốn cho, nhưng mà cứ ngồi nói hoài. Thôi hai mình cùng quê, mình cho số điện thoại, cái gì về nhà có gì anh em cùng quê đồng hương ăn uống nói chuyện này kia nó cũng vui mà. Mình cũng thấy thì thôi có thêm người bạn cũng đâu có sao đâu. Thì em lúc đó em mới cho số điện thoại, lúc đó mới chịu đi về. Thì từ lúc đó trở đi là mới bắt đầu tán Chồng tỉnh. người nghe coi như thỏa mãn dễ sợ. Dạ. Nhưng mà lúc mà em nhìn cổ đứng phát tờ rơi là em đã kết cô này rồi đúng không? Không, lúc đầu em cũng không để ý đâu. Tại vì trong cái hội chợ đó có những cái gian hàng của các nước khác nhau. Thì chị là vợ em làm bên khu của người Nhật. Thì em đi qua thì chung với mục đích là em đi xem cái công nghệ mới. Thì em đi qua thì em tự nhiên em thấy ai nhưng mà nhìn cảm giác rất là quen. Em khựng lại, em đánh số ve lại, em lùi lại. Em cảm nhận như gặp ở đâu đó nhưng mà không nhớ ra. Gặp trong tiền kiếp hay sao? Dạ. Em thấy cô này dễ thương quá em thích. Lúc đó mới là Dạ. cảm nhận là cái đó là cái tình Dạ. cảm đúng Dạ. không? Khi mà em lấy được cái số điện thoại của bạn này rồi á, Dạ. em có lên kế hoạch tấn công không? Đó em tấn công dồn dập luôn chứ. Dồn dập đúng không? Bởi vậy Tấn công mà. Tấn công mà muốn sập luôn hồn luôn hả? Nghe nè. tấn công trong bao Tấn lâu? công bao lâu đó? Tấn công Thì bao là lâu thì dính. cô này gà ngã? Là dính. 5-6 tháng vậy đó. Tại vì nhà em ở chung cư bên quận 8 á, là sáng em phải từ quận 8 em chạy qua bên Tân Phú. Vợ em ở bên đó, em chở đi ăn sáng xong đi làm. Có khi trưa thì đi ăn trưa, xong chiều xong rồi 8 giờ 9 giờ xong đi ăn tối, em chở về lại Tân Phú, em về lại quận 8. Trời ơi ròng rã, liên tục ngày nào cũng vậy. Trời ơi, Giờ em mới đúng lại. ra. Dạ. Thì tại vì em cũng thấy được điều đó, chứ thực sự là em lúc đầu em cũng không có ấn tượng gì với chồng em nói ôi mà thấy chồng em kiên trì quá. Mà không phải chỉ một mình em, tán luôn cả gia đình của em luôn. Vậy hả? Mới qua nhà em là đã tán ông anh rể của em trước rồi. Thì lúc đó thì quen nhau cũng được gần nửa tháng á, thì em nói là em về nhà sinh nhật của mẹ em thì cũng chạy theo về, anh cũng Về đi kết về. quả hả? Dạ. Cho anh ghé nhà chơi một bữa. Em nói không, chưa có gì hết mà dắt về nhà làm gì. Nhưng mà 1-2 là đi vô tự động vô nhà em chào hỏi nhà em luôn. Ở nhà em bất ngờ nó ủa ở đâu đây, em đâu có nói gì với nhà em là em đang quen ai đâu. Mà phụ huynh thấy ảnh có thích. Nói chung là lúc quen lúc đó em cũng không tán rồi thì má em cũng hối dục rồi. Thì gia đình cũng chào đón, nói chung là cũng rất là nồng hậu. Nói chung là Vậy trơn là tru, quá. không có vấn đề gì hết. Dạ. Thuận lợi quá rồi đúng Dạ, không dạ. Long? Và Dạ, chuyện dạ. gì tới phải tới, có nghĩa Dạ. là sau đó là đám cưới. Bao lâu thì đám cưới? Quen nhau được 1 năm rưỡi thì hai đứa em đám cưới. Thì Dạ. sau khi cưới nhau về thì có tính Có. xấu có gì lòi ra không? Có bị vỡ òa về nhau không? Chồng em rất là ga lăng. Ga lăng sao là tính xấu? Không phải ga lăng một mình không thì mình không nói, với tất cả các bạn gái luôn. Ga lăng với bà hàng xóm luôn đúng không? Nói chung là trong một bàn ăn này kia á, là gấp đồ ăn cho bạn gái kia trước rồi gấp cho mình sau cùng. Thường là lúc nào mình cũng phải ưu tiên cho bạn gái mình hoặc là vợ mình trước. Cái đằng này chồng em thì ưu tiên cho người ta trước rồi vợ mình sau cùng. Nhưng mà sẽ có những bà vợ lại thích ông chồng vậy.
Nhưng mà Không có ai thích cái đó ông ơi. nhưng mà Không, em sợ đó, ông chụp mũ ở đâu ra? Không có đó. Đàn ông là phải ga lăng. Không, ga lăng á là phải đầu tiên là vợ. Nhưng mà hồi lúc mà cua em nó ổng có ga lăng không? Dạ có. Lúc mà cua em là coi như em như là một nữ hoàng vậy. Bởi vì bây giờ làm vợ thì phải đi sau thôi. Đâu ra, ở đâu ra? Thấy không? Rồi sao? Khó chịu với đó. Mà em có nói không? Có chuyện em phải nói liền. Có chứ. Nói nhưng mà cái này là cái bản tính rồi. Cho nên là bây giờ em cũng quen với cái việc đó rồi. Nhiều khi ảnh ga lăng em cho ảnh ga lăng, hay là ảnh cái chọc cô nào cô kia em hùa em chọc theo luôn. Trời ơi, em dễ dãi vậy. Tại vì bây giờ có sửa cũng sửa không được chị. Đâu thì cũng vẫn cái hành động ga lăng đó, chỉ có điều cái điểm xuất phát nó khác nhau thôi. Đúng Dắt không? em trước. Bây giờ em ngồi bên đây, bạn của chồng em ngồi bên đây, chồng em ngồi giữa. Thay vì ảnh đi cái bên theo chiều kim đồng hồ, bây giờ bắt đi ngược chiều kim đồng hồ lại thôi. Dạ. Thì cũng vẫn giữ được bản chất ga lăng Bây giờ mà. mày nói nè, ông mà ga lăng kiểu đó có ngày tôi về tôi xào lăng ông luôn á. Rồi còn cái gì nữa không? Chồng em thì chỉ có cái đó thôi, chứ còn tất cả mọi thứ thì chồng... Nhưng mà cái ga lăng nào của ảnh với bạn gái làm em khó chịu nhất? Có một cái cũng gần đây thôi nè, em rất là bực mình ở nhà có hai vợ chồng với đứa con à, thì tối em cũng đi làm, em cố gắng tranh thủ về sớm, em cũng lo cơm nước này kia, nói chung nấu cơm thì em cũng không biết nấu, em chỉ chuẩn bị để chồng về nấu thôi. Em chỉ Đó chuẩn giờ bị. mới lòi ra từ từ đó. Yên tâm, chị cũng sẽ đứng về phía em yên tâm đi. Đó là lòi á. Không thì em cũng đi chợ, em rửa ráy rồi này kia xong xuôi hết thì em để đó đợi chồng về nấu. Thì có hôm tình cờ em đọc được tin nhắn tin cho cô khác rủ đi ăn ốc. Mình nói mình ở nhà mình lo cho con, lo cho ăn uống như thế này thì kỳ rủ cô khác đi ăn ốc. Thế thì em mới tức, em nói chứ tại sao lại rủ đi ăn ốc? Thì chồng kêu đó là đối tác làm ăn thì anh rủ đi ăn thôi chứ có gì đâu mà phải ghen. Em mới nói là hả, cô này là biết từ lúc trước khi cưới cho tới bây giờ luôn nè, chứ không phải là mới đây đâu. Mỗi lần đi đâu về cũng mua quà cho cái cô này. Em biết luôn. Em biết luôn, tại vì thực sự cô đó là đối tác làm ăn thiệt chứ không phải là bạn này kia. Nhưng mà em nói tại sao lại như vậy? Em mới tức. Em có thích ăn ốc không? Em cũng thích ăn ốc chứ. Vì sao không rủ vợ đi ăn ốc chứ? Thì đó em mới bực mình, tại sao không rủ em đi với em? Chứ Bữa tỷ dụ như hôm đó mà anh rủ đi ăn cái khác em có tức không? cái khác em cũng tức. Tức luôn. Tại vì rủ người khác, con người khác phái đi ăn là em phải tức rồi. Tại sao chị hỏi vậy? Có nghĩa là vợ em tức không phải vì em rủ đi ăn ốc, mà là vì em rủ cái cô đó đi ăn. Nói tóm lại là như vậy. Bất cứ một cái món nào mà con gái á là thường mấy ông mà đang cua hay là kia nọ là thường hay rủ đi ăn ốc lắm. Tại vì bà nào cũng thích ăn ốc hết trơn. Trời ơi, tôi cũng ngủ người ta đi ăn ốc nhiều mà tôi đâu thích đâu. Mà tôi thích nhất là đi ăn ốc dừa, ngồi để con một. Sao anh nghĩ? Sao em rồi sao rồi cuối vợ đi luôn. Rồi cuối cùng sao? Cuối cùng giải quyết cái vấn đề này như thế nào? Cũng cứ nói là do là đối tác làm ăn thôi, đi ăn ốc rồi dưới bàn quan thiên hạ cũng đâu có cái gì đâu mà phải ghen dữ dằn như vậy. Ảnh không có gì hết, lúc nào cũng vợ con là trên hết. Là anh nói với em như vậy? Dạ. Sao em không rủ đi uống một cái gì đó mà em lại rủ đi ăn ốc? Rủ đi uống bia nha. Không, tại vì xưa em làm ngay chỗ Hồn Rùa có một cái quán ốc ở trên tầng thượng á, em đi ăn đó lần thấy ngon thì em cũng mời tới, thì nói chung là mình cũng cảm ơn người ta để công việc là thì làm ăn với nhau thì người ta giúp đỡ mình, có những cái này thì mình mời đi ăn ốc thì đi ăn bình thường thôi, chẳng có làm cái gì mà sai thì em cũng chả cái gì sợ. Dạ. Vậy á? Khi vợ em là tính hay ghen, nhưng ghen lắm Không, chị ơi. chị vậy chị cũng ghen em. Dạ. Chứ không Đúng phải không vợ chị? em đâu. Đâu phải Chị là- vậy chị cũng đúng ghen như rồi. thường. Bây giờ kinh nghiệm đi lần sau có ăn ốc nữa là rủ vợ theo ăn luôn. Đúng rồi, Để lần cho sau nó là đi rủ trả vợ tiền. đi luôn. Nếu mà rủ đi theo em trả tiền chịu không? Hả? Nếu mà rủ Em sẵn sàng trả tiền. tiền luôn. Chứ cái gì nó rõ ràng. Mà Dạ. có em mà không có ngày nữa rủ anh đi với tại anh cũng phải ăn ốc. Phải ốc dừa. Bây giờ này tới em đó. Chưa rồi, còn tật xấu gì của chồng nữa không? Dạ không, thực sự là chỉ có cái đó thôi. Chỉ có chứ cái còn ga lăng quá đáng đó thôi. chồng em thì lo lắng cho vợ con rất là tốt. Rất là hoàn hảo, chăm từng ly từng tí, từ lúc mà quen cho tới lúc có bầu, rồi lúc mà em sinh em bé này kia là chồng em rất là hoàn hảo. Đến lúc mà em nằm trong bệnh viện mà mẹ em còn không lo mà chồng em thức nguyên đêm để lo cho em. Không, mà cái lúc mà vợ cái cần sinh lúc đó là mẹ vợ em vào thì cầm cho vô 2 kg ốc thường. Lúc mà mẹ vợ em vô thì vợ em vô phòng sinh rồi thì mẹ vợ em thì ngồi nóng ruột rồi có sinh nữa, còn em ngồi em khày ốc em ăn. Khày em ăn đúng hết 2 kg á thì vợ em ra. Vợ em nó không sinh ra, vừa sinh ra luôn.
Ủa mà ăn trong bệnh viện hay sao? Thì ăn trong bệnh viện á. Đó đó, bệnh viện mà ông ăn ốc luôn hả? Ốc hương cũng sạch mà. Ốc hương Ốc hương mày giờ hấp ngon lắm, chủ yếu là hấp cho con Ai gái. cũng đợi đó. Giờ tôi lúc đợi chủ yếu là hấp cho con gái Hấp cho ăn, con rồi gái cuối cùng ăn, mà cuối con gái vô sinh thì em ngồi ăn hết. Vậy em có kỷ niệm cái buổi ăn ốc đó em đặt tên cho con em là ốc hương không? Rồi vợ em thì sao? Cái tính xấu của vợ em là cái gì? Vợ em là hay ghen, tại vì công việc của em là hay đi tiếp khách nhiều á, cứ mà 10 lần hay như 10 là em đi nhậu vậy là ghen, về mắt hầm lên vậy đó. Không nói Thì chuyện. không, thì em hầm không nói chuyện, em vô tắm em lên giường ngủ luôn. Nhưng mà cái ghen của vợ em nó cứ tạo cho em khó chịu hay như Khó thế nào? chịu chứ. Như thế nào? Ví dụ như em mà về em hầm hỏi đó. sao anh về rồi em không hỏi anh, rồi nhiều khi em nhậu say về em lục cơm em ăn á, vợ em còn nói chứ ông đi nhậu không đã, không giờ còn ăn cơm nữa. Đó, nói nhiều khi là như vậy. Dạ. Một tuần là mấy lần? Vậy giờ cũng bớt rồi thì chứ tuần chắc có 2-3 lần thôi. Chứ hồi đó là 7-8 lần. Lúc trước chưa có em bé thầy nhậu nhiều cái cũng có. Giờ Giờ Chứ cũng em hình bớt. dung đi, một tuần lễ có 7 ngày thôi. 7 ngày em đi nhậu về lèm bèm vậy, sức ai mà chịu nổi. Không, em nhậu về là em về nhà là em tắm rửa xong em lên giường em ngủ à, em không có nói. Em đi nhậu tới mấy giờ? 10 giờ là em về. trời ơi. 10 giờ đó, rồi coi như là về xong ngủ luôn đó. Dạ. Ai không bực. Dạ. Đi nhậu một tuần lễ, về 10 giờ, 10 tắm giờ. leo lên giường ngủ Làm luôn. ăn gì? Hỏi ai mà không bực, ai mà không ghen. Đúng không? Rồi tắm xong rồi leo ngủ rồi làm ăn gì nữa? Đúng không? Đúng không? Dạ đúng. Bực không? Bực chứ sao không bực. Dạ. Bây giờ bớt rồi phải không? Giờ bớt rồi, giờ tuần 2 lần, 3 lần, có khi không có lần nào. Đó, quá tốt rồi. Dạ. Rồi tới đâu? Chung về cũng tốt nhưng mà hạn chế cái vụ hay cầu nhầu, mỗi lần đi nhậu thì cầu nhầu hoài. Một cái hai là bớt ghen, hay ghen linh tinh rồi bắt đầu nghĩ ngợi lung tung quá. Đó là gì thôi, chứ nói chung là em vẫn yêu vợ em. Em vẫn yêu. Em vẫn yêu vợ em. Đó. Chứ Hương nói gì? Bữa nào vợ yêu hả? Đó, vẫn mà, vẫn là đã rồi, bây giờ vẫn còn đó. Em, giờ chị nói em nghe nè, mỗi người đổi chút xíu đi. Em á, cái ga lăng em giữ lại là tốt. Không phải ai cũng giữ được cái bản chất từ lúc yêu rồi xong tới lúc lấy đâu. Chỉ có điều là em chú ý chút xíu, em lo cho vợ em trước rồi cái đó giữ cái thể diện, giữ cái tự ái cho vợ mình á. Dạ. Thì chị thấy cái đó nó hay hơn rất là nhiều. Đó. Còn em đã biết tánh chồng em á, thì đi nhậu thì chắc là cũng là phải tiếp đối tác rồi, đúng không? Mà đã biết là chồng đi nhậu về nóng rồi. Nhưng mà thực sự mà nói á, em thử thay đổi chút xíu đi. Ví dụ chồng về á, bực thì bực nhưng mà sót, tại chị cũng như vậy rồi chị biết. Tại vì cái lúc đó họ không có biết gì đâu. Thì thành ra là thôi, đói thì thôi mình lo cho chồng mình ăn uống, rồi nước chanh cho nó rã rượu, thậm chí là lau mặt, lau mũi các thứ. Dìu chồng lên giường. Chị cái đó chị nói thiệt, tại vì mình cũng sót. Đó thì em thử thay đổi đi. Hai người á, thay đổi chút xíu cái đó thì chị thấy là tụi em sẽ rất là hạnh phúc. Dạ. Chúc hai em lúc nào cũng vui vẻ, Dạ. cười đẹp như thế này Dạ. và mãi mãi hạnh phúc. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên sẽ là một voucher sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Quý khách có thể lựa chọn các sản phẩm của Việt Honey như là mật ong, sữa ong chúa, nghệ viên mật ong. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú, được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình 6 triệu đồng, áp dụng tại hệ thống của các thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một món quà hết sức đặc biệt, nhỏ nhỏ nhưng mà nó có vỏ, đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Lần đầu tiên vợ chồng bạn hôn nhau là ở đâu? Trời ơi. 1, 2, 3, hôn nhau đâu? Ở Cần Thơ, nhà chị vợ. Rồi xong. Ủa mà nhà chị vợ Cần Thơ hả? Hả? Trời ơi. Thì cũng vậy. Bên Rồi, này đây nè. lần đầu tiên hôn nhau ở đâu? Gần nhà vợ, cầu gần nhà. Rồi đúng rồi, xem mà em ơi. Như vậy mời hai cô dâu hãy nhìn mặt nhau. Nhìn nhau đi. Rồi, bánh Rồi, xì. xong luôn. 1, 2, 3. Như vậy cặp vợ chồng của Long sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Màu gì?
Em chọn màu Em mua là môi trường, em mua màu xanh em. Đó, màu xanh đó. màu Còn em, màu gì? Dạ, em chọn màu vàng. Màu vàng. Em màu hồng luôn đi, chị Ai? màu đỏ. Tôi màu hồng đi cho nó nam tính. Rồi. Thuận và chị Vân sẽ mở trước, hai cặp sẽ mở sau nha. Đếm nào. Và bây giờ mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở nào. 1, 2. Như vậy khán giả của tuần này chúng ta sẽ có một cơ hội nhận được phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú được sản xuất từ 100% cao su thiên nhiên. Và nhiệm vụ của chúng ta đó chính là trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân nêu ra. Và câu hỏi đó như sau: cặp vợ chồng đầu tiên học chung với nhau từ năm lớp mấy? A. Lớp 7, B. Lớp 8 và C. Lớp 9. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Chương trình Vợ Chồng Son hạnh nhận được sự tài trợ từ nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào hàng tuần tối chủ nhật lúc 22 giờ trong chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7. Em mới bảo là em nhìn cái gì kìa, em lôi cái đầu xuống em cũng hung khí thế luôn. Mất tiêu nụ hôn đầu đời của em luôn á. Ồ, em ghét kinh khủng luôn á. Rồi đôi khi hôn nhau ở trường thì bị giáo viên phát hiện. Thấy anh này cũng rất là thương em nên em rất là tin tưởng. Đi học thì bạn bè em cũng có bắt gặp anh này chở cô bạn cùng lớp. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trong chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7.